xám thảo lư, trốn thảo lư an cư dưỡng tánh, dốc một lòng nhập thánh siêu phàm, sắc tài danh lợi chẳng ham, thị phi phủi sạch, luận đàm mặc ai, tuyết ban mai lâu dài chi đó. Thân người đời nào có bao lâu, nhộn nhàng trong cuộc bể dâu, xuân xanh mới đó bạc đầu rồi đây. 36.000 ngày công khó, chia phần đem cho đó một hòm của tiền để lại nhi tôn, bao nhiêu tội lỗi phần hồn lãnh riêng. Chốn cửu tuyền khác miền dương thế, quỷ nghiêu đầu chẳng nể chẳng kiêng, tội hành nghiệp tẩm liền liền. Muôn phần thảm độc ghê phen đoạn trường, rất thảm thương là đường sanh tử, dám khuyên người ngó thử lại coi, thân như pháo đã châm ngòi, nổ vang một tiếng rồi coi thế nào. Tiếc công lao biết bao xiết kể, sự đáo đầu cũng thế mà thôi. Trăm năm sự nghiệp phủi rồi, minh minh biển khổ luân hồi cực thân. Lửa hồng trần dần cháy dậy, người say mê thấy vậy phải kêu, tỉnh tâm xét lại mấy điều, kiếp tu đạo đức sau siêu linh hồn. Sự giải khôn chẳng cần khôn giải, trước lỗi lầm sau phải ăn năn. Biển sâu nước khỏa cũng bằng, mây tan gió tịnh, bóng trăng sáng lòa. Cõi ta bà có tòa cực lạc, dòng sông mê, biển giác chẳng xa, y theo giáo pháp Thích Ca. Tự nhiên bổn tánh Di Đà phóng quang, đã gặp đàng chưa toan rời bước, còn tiếc chi trơn bước lờ đờ, khuyên đừng đem dạng tưởng mơ, trăm năm cuộc thế như cờ bị vây. Rút gươm huệ rứt dây tham ái, kíp tìm thầy cầu phái quy y, kiên trì ngũ giới tam quy, mở lòng từ nhẫn sân si phải chờ.